Xin chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Nhắc nhẹ cho các bạn nhớ là chỉ còn một tuần nữa thôi, hai bản game Gen 4 Remake là Brilliant Diamond và Shining Pearl sẽ chính thức đến tay người chơi trên khắp thế giới. Và cuốn theo dòng sự kiện, chuyên mục khám phá Pokédex của bọn mình đã mang đến cho các bạn 2 trong số 3 Pokémon khởi đầu của vùng đất Sinnoh rồi. Vì thế, hôm nay chúng ta sẽ đến với thành viên cuối cùng của bộ ba này. Chào mừng các bạn đến với số khám phá Pokédex, tìm hiểu về Piplup và các dạng tiến hóa của Pokémon này với số thứ tự Pokédex lần lượt là 393, 394 và 395. Hy vọng các bạn sẽ để lại cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Pokédex number 393, Piplup. Piplup là Pokémon khởi đầu hệ nước của vùng đất Sinnoh. Pokémon này có ngoại hình của một chú chim cánh cụt nhỏ với màu xanh biển chủ đạo. Đầu của Piplup có màu xanh đậm hơn, phần mặt thì màu trắng, mỏ màu vàng và đặc biệt là có một mảng lông màu xanh biển nhạt tạo thành hình như một chiếc vương miện. Phần lông màu xanh đậm còn kéo dài từ đầu xuống đến cổ, rồi tạo thành một lớp lông tách biệt như thể Piplup đang mặc một chiếc áo choàng. Hai chấm trắng ở phần thân càng khiến chúng ta liên tưởng đến những chiếc áo choàng của quý tộc xưa. Nói chung, Piplup được tô điểm bởi khá các chi tiết của hoàng tộc đấy. Chỉ có điều, cánh cụt thì vẫn là cánh cụt, nên Piplup vẫn có phần dễ thương hơn là sang trọng. Nhìn Piplup như là một con lật đật vậy, thậm chí Pokémon này còn không thể đi vững và thường xuyên bị té. Mỗi lần té như vậy, Piplup lại đứng lên đầy kiêu hãnh vì lòng tự tôn của Pokémon này rất cao. Cao đến mức Piplup đôi khi còn không chấp nhận thức ăn từ con người. Đây là một tính cách có phần hơi không được tốt lắm dành cho một Pokémon khởi đầu. Một số Piplup còn chẳng chịu nghe lời trainer của mình. Tuy nhiên, trên anime, Piplup có vẻ lại là Pokémon khởi đầu được lựa chọn nhiều nhất ở vùng đất Sinnoh. Chắc tại dễ thương quá mà. Piplup thường sống ở những bờ biển lạnh. Bộ lông dày giúp cho Pokémon này luôn cảm thấy ấm áp, dù ở trên cạn hay dưới nước. Dưới nước, Piplup là một tay bơi và thợ lặn rất cừ. Chú chim cánh cụt này có thể lặn dưới nước hơn 10 phút để săn mồi. Đồng thời, trên anime, Piplup còn có khả năng bay trong một quãng đường ngắn. So sánh với hai người bạn của mình ở cấp tiến hóa đầu tiên, thì Piplup mang tính khá là trung bình cộng. Thủ cũng ổn, công cũng ok, chỉ có tốc độ khá lưng chừng 40 điểm, nhưng có thể nói là vẫn có tính cạnh tranh. Chim đầu tiên tại Sinnoh là chim hệ đá, nên Piplup cũng sẽ không khiến người chơi phải quá chật vật trong khoảng đầu game, nên đây cũng là một sự lựa chọn chấp nhận được nếu bạn có ý định chọn Piplup làm Pokémon khởi đầu khi chơi các bản game Gen 4. Pokédex number 394, Prinplup. Khi đạt được level 16, Piplup sẽ có thể tiến hóa thành Prinplup. Cơ thể của Pokémon này trở nên to lớn hơn và màu lông có phần đậm hơn. Trên đầu của Prinplup có thêm hai chi tiết vàng chạy từ phần mỏ ra sau đầu nhìn khá là cool ngầu. Đôi cánh của Prinplup đã không còn cụt như xưa mà phát triển dài hơn đáng kể. Không chỉ vậy, đôi cánh này còn rất bén, giúp cho Pokémon này có thể đốn ngã những cái cây to lớn. Trước bụng của Prinplup có thêm 2 chấm trắng lớn nữa, tổng cộng là 4 chấm trắng như 4 chiếc khuy áo. Lớp lông sau lưng cũng dài ra nên chiếc áo choàng của Prinplup nhìn cũng xịn sò hơn thấy rõ so với khi còn là Piplup. Nhìn Prinplup rất ra dáng hoàng gia, ngay cả tên của Pokémon này, chữ Prin rất có thể là viết tắt của từ Prince, trong tiếng Anh có nghĩa là hoàng tử, hoặc là viết tắt của Princess, công chúa cho những bạn Prinplup cái. Nhưng đây lại là những hoàng tử, công chúa chưa trải sự đời, luôn xem mình là cái rốn của vũ trụ, là người quan trọng nhất thế giới, đúng kiểu các cậu ấm cô chiêu trẻ trâu mà chúng ta thường thấy trong các bộ phim. Chính vì vậy, các Prinplup không bao giờ có thể sống thành đàn mà luôn chọn cách sống riêng biệt. Điều này có phần hơi đi ngược lại với loài chim cánh cụt ở ngoài đời nhỉ. Vậy sức mạnh của chú chim tự nghĩ mình là quan trọng nhất thế giới thì sao? Bộ chỉ số của Prinplup vẫn tiếp tục làm cho người chơi cảm thấy lưng chừng. Đúng là có công thủ toàn diện thật đấy, tốc độ cũng cạnh tranh, nhưng nhìn chung là cũng chẳng có gì quá đặc biệt. Cũng phải nói thêm là sau khi tiến hóa, Prinplup đã có thể học được một số các chiêu thức khác thể khá tốt như Peck hay Metal Claw. Tuy nhiên, chỉ số Attack của Pokémon này thì lại không quá tốt, nên tính hữu dụng thì vẫn chưa được đánh giá cao. Prinplup vẫn chỉ có thể tiếp tục là một Pokémon chuyên hệ nước trong team mà thôi. Nói chung là sức mạnh thì cũng không quá mạnh đâu,
nhưng được cái là khá chảnh. Pokédex number 395 Empoleon. Khi lên được level 36, Prinplup sẽ tiến hóa lên cấp tiến hóa cuối cùng là Empoleon. Từ nhìn có tính sang chảnh khi là Piplup, rồi sau đó trở thành hoàng tử công chúa khi là Prinplup, thì tất nhiên đến lúc này, Empoleon nhìn chẳng khác gì một vị vua cả. Chi tiết thể hiện uy quyền nhất của Pokemon này chính là chi tiết vàng kéo dài từ mỏ, giờ đã chĩa thẳng lên tạo thành hình vương miện ba sừng. Một số chi tiết xanh biển đậm mới cũng xuất hiện, nhưng mình cũng không biết gọi những chi tiết đó là gì. Mình sẽ gọi đại là cổ áo dựng lên ở cổ và cà vạt ở ngay giữa người. Cộng thêm phần bụng có chi tiết trắng như những chiếc áo mặc bên trong của các quý tộc xưa. Lớp lông giờ đã đen hoàn toàn giống như những chiếc áo vest, càng tô điểm thêm độ sang trọng trong thiết kế của Empoleon. Chỉ có điều, bụng hơi bự. Đọc cái tên Empoleon, chắc chắn nhiều bạn sẽ liên tưởng đến nhà lãnh đạo cách mạng cũng như là hoàng đế của nước Pháp vào đầu thế kỷ 19, Napoleon. Danh hiệu đầy đủ của Napoleon là Emperor Napoleon. Nếu ghép này, ghép nọ, chúng ta sẽ có tên Empoleon. Ngay cả tên tiếng Nhật của Empoleon cũng được tạo nên bằng cách ghép chữ này. Empoleon của thế giới Pokemon thậm chí còn có chiều cao tương đồng với vị vua năm xưa của nước Pháp. Như đã nói, được lấy cảm hứng thiết kế từ một nhà lãnh đạo trong thời chiến tranh, nên khả năng chiến đấu của Empoleon là vô cùng đáng nể. Đôi cánh của Pokemon này được bao quanh bởi một lớp lông sắc bén và cứng cáp màu xanh, giúp cho Empoleon có thể chém đôi mọi thứ, xuyên thủng cả những khối băng to lớn ở các vùng biển lạnh giá. Đã vậy, Pokemon này cũng rất hấu chiến. Chỉ cần đụng chạm nhẹ nhàng đến lòng tự tôn của Empoleon, thì Empoleon sẵn sàng lao đến tấn công mà không màng đối thủ là ai. Tuy nhiên, dù được biết là có khả năng cận chiến rất tốt, nhưng bộ chỉ số của Empoleon lại không thể hiện được điều đó. Điểm mạnh của bộ chỉ số này lại nằm ở những chỉ số đặc biệt, còn các chỉ số vật lý, đặc biệt là chỉ số Attack, thì hoàn toàn thua kém so với chỉ số Special Attack. Bể chiêu thức học được qua việc tăng level của Empoleon cũng có phần nghiêng theo hướng tấn công đặc biệt hơn, nhưng lại thiếu đi sự đa dạng về hệ. Nói thẳng ra là chỉ có mỗi hệ nước, nên nếu người chơi không cho Pokemon này học những chiêu thức thông qua TM, thì Empoleon khá là tù. Mà nếu nói về bể chiêu thức TM của Empoleon, thì lại có một vấn đề, đó là những chiêu thức vật lý trong này rất tốt, đa dạng hệ và hữu dụng. Có thể kể đến như Earthquake, Brick Break, Steel Wing và cả Shadow Claw. Cộng thêm Pokemon này có thể lãnh hội được Short Dance, nên nhiều người chơi sẵn sàng cho Empoleon đi theo hướng vật lý thay vì đi theo điểm mạnh đặc biệt. Empoleon còn có thêm một sự may mắn nữa là Pokemon này giờ đã được mang song hệ nước và thép. Song hệ này bị khắc chế nhiều hơn đơn hệ nước thật, nhưng ngoài 3 hệ gây X2 sát thương ra thì chỉ có thêm 4 hệ gây được X1 sát thương cho Empoleon. Còn lại 11 hệ kia sẽ bị giảm sát thương khi tấn công Empoleon. Trong đó có hệ độc hoàn toàn vô nghĩa với chú chim cánh cụt bụng bự này. Với lợi thế đó, Empoleon có thể tự tin setup với Short Dance rồi tha hồ mà càng quét. Với hệ thống gym và cả liên minh Pokemon của vùng đất Sinnoh hiện nay, sự đa dạng về hệ của các chiêu thức đang giúp cho Empoleon hoàn toàn có thể tỏa sáng trong quá trình đi game. Nếu so sánh với hai thành viên còn lại trong bộ ba khởi đầu ở cấp tiến hóa này, Empoleon mang lại cảm giác chắc chắn và an toàn hơn. Song hệ tốt, khả năng phòng thủ cao, sức tấn công có thể nói là mạnh về cả hai mặt. Chỉ có điều, tốc độ căn bản 60 của Empoleon vẫn có thể xem là một điểm trừ của Pokemon này. Xem như đi game với Empoleon là ổn rồi, vậy còn PvP với Pokemon này ở thời điểm hiện tại thì sao? Với bể chiêu thức rộng, người chơi có thể làm được rất nhiều điều với Empoleon. Bên cạnh ability căn bản là Torrent, Empoleon còn có ability ẩn là Defiant, giúp tăng 2 bậc chỉ số attack mỗi khi Pokemon này bị đối thủ giảm chỉ số. Dựa vào đó, chúng ta có thể xây dựng Empoleon trở thành một Physical Sweeper. Với sự phổ biến của Intimidate trong thời gian gần đây, rất dễ để Empoleon có thể được tăng 1 bậc cho chỉ số attack ngay khi trận đấu vừa bắt đầu. Lúc đó thì công vật lý đã hơn 120 điểm, mang thêm Choice Scarf để tăng tốc độ nữa thì Empoleon tha hồ mà càng quét. Nếu bạn không muốn bị hạn chế chọn chiêu bởi cái item choice thì mình nghĩ mang theo chiêu thức Agility sử dụng ở lượt đầu để tăng tốc độ thì cũng là một phương án khá là ổn. Dù vậy, cách xây dựng này khiến cho Empoleon bị phụ thuộc vào đối thủ khá nhiều. Nếu không bị đối thủ giảm chỉ số thì Empoleon sẽ tắt điện ngay. Vì vậy, người chơi phải quan sát và tìm hiểu thật kỹ đối thủ của mình, xem họ có ý định giảm chỉ số Pokemon của mình hay không thì mới nên sử dụng Empoleon. Còn không thì hãy biến Empoleon thành một tanker với các build sau. Chỉ số Special Defense của Empoleon vốn đã tốt, có thêm Iron Defense để cải thiện khả năng thủ vật lý, rồi cộng thêm song hệ châu bò thì Empoleon hoàn toàn có thể trở thành một bức tường vững chắc.
Từ đó, rải đá với Stealth, rồi tấn công nhẹ nhẹ với Score. Score còn có đến 30% khiến đối phương bị bỏng, gián tiếp cho Empoleon lại có thêm cơ hội để tăng sức chống chịu. Còn Protect thì phòng trường hợp bất chắc thôi. Nhìn chung thì đúng là chúng ta có thể làm được nhiều việc với Empoleon trong PvP, và Pokemon này cũng đủ khả năng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao. Nhưng chỉ dừng lại ở mức tốt mà thôi. Thực chất, những việc Empoleon có thể làm được thì cũng có những cái tên khác có thể làm xuất sắc hơn, khiến cho Empoleon chưa thể trở thành một Pokemon được quan tâm trong PvP. Empoleon là một nạn nhân nữa của việc mạnh theo một hướng, nhưng bể chiêu thức lại mạnh theo hướng ngược lại. Là một Pokemon rất thiên về tấn công, nhưng lại được khuyến khích chơi theo hướng phòng thủ. Nếu lấy ví dụ một nạn nhân khác của việc này là Sceptile, thì Pokemon này còn may mắn chán khi có tốc độ cao, nên chỉ cần setup tăng sức tấn công vật lý là ok ngay. Còn với Empoleon, vừa phải tính toán và phụ thuộc vào đối phương để được tăng sức mạnh, xong thì lại phải tự tăng tốc độ, nên khá là rắc rối và mất nhiều bước để Empoleon có thể trở nên mạnh thật sự. Hy vọng rằng trong thời gian tới, khi các bản game Gen 4 Remake được ra mắt, thì Empoleon sẽ có một sự nâng cấp hoặc chỉnh sửa nào đó để có thể mạnh mẽ hơn và dễ dàng sử dụng hơn so với bây giờ. Với bản thân mình nghĩ Empoleon nên có một cách nào đó để tăng tốc độ dễ dàng hơn. Ví dụ như có được Ability Swift Swim chẳng hạn. Lúc đó thì dưới trời mưa, Empoleon vốn đã trâu bò sẽ còn nhanh hơn và đấm đau hơn. Dù cho vẫn chưa thể trở thành một cái tên mạnh trong meta, nhưng như vậy cũng đủ giúp người chơi quan tâm đến Pokemon này hơn rồi. Nếu được chọn, các bạn sẽ nâng cấp điều gì cho Empoleon? Hãy cùng nhau bàn luận ở phần bình luận bên dưới nhé! Giờ thì trước khi kết thúc video, hãy cùng mình ngắm nhìn hình dạng shiny của gia đình Pokemon khởi đầu hệ nước này nhé. Một màu xanh neon cũng khá là chói đấy, cũng lạ mắt và cũng đẹp đúng không nào? Và đó là số khám phá Pokédex tìm hiểu về Piplup, Prinplup và Empoleon. Các bạn có cảm nhận và suy nghĩ như thế nào về gia đình nhà Pokemon này? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp cho bọn mình? Hãy cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!